Yes. Nagaland touring kan chua ba kai pujana le kwa sam pe. Here ni come on let's fly. A few moments later. Turbulence tu na hen mega ko. Hey, Turkiya, Dimapur, airport, atinta eh. So ni hilang present ro. Yan lấy tận đấy cả chúng ta mình để đâu có mà không đi dọn này nhưng mà chúng chỉ cần luôn trần để chúng ta đây còn đồ mà đây chúng ta có cái không bị tập tắc cho mà cái nào xem là còn làm lại con nhà của chúng xem nó từ hotel này hay Kohima khawpui sống ấy tụi anh cái hotel room mà gần lút xí à em xem nó trong cái view hi ở thlir tụi nó ven thang khát xí vào là hay nó tụi nó mà Nagaland Board bên cạnh đó chiang job in gần là leng à cái này hi gần hotel room này hay Dr. Jonathan nen anh đùa mang răng cốc bed tiền two bedded anh nhớ cái này hiện TV chụp cốc ba ngày cốc bed chẳng hạn như swimming pool ở một tiệm của chúng ta hiện cái này chỉ là bắc trung hiện thiang lim sẽ là giờ không mấy giờ tới phòng là tôi là chụp cái rồi chẳng hạn cái này thế là tấm bắc lem của chúng ta mang lại đón gì chứ giờ không mấy view con đồ mấy đi đâu là cái đi nhận đi đâu đi mà sao lại chọn mà It's a crescent moon. A few moments later. Hello, now what to eat to him? With all your heart, as working for the Lord and not for men. This is the word of God. Let us do that and pray. Thank you and we praise you for this very moment that you have given to us. School education and NCERT di yang foto ikon. Director School Education NBSE over the years has also formed its own mechanism, the clearing house mechanism. It's very effective and we see in popular Indian movies. Đây tôi nói hiện là cái lên so sắp cái này đó na đây của hiện còn là ngang thì mình không mấy thì là cái của máy cho nên do cả chiang do còn thì làm do này tại hiện in anh trầm em một cái tia anh trầm đi lâu mình nói live bạc ra này hiện cho nên mai này á arsa này á chọn tại hiện in tia sang harau chẳng kha bốc à chọn dal cần chôm lúa mấy tiền so ta xuân so chúng ta tiền đồ mấy cái này. As per the suggestions of National Education Policy, we prepare bilingual textbooks for secondary science and mathematics. Hey, when I hear Nikhat Nania, Nagaland, every enjoyment so much. When he bought Zong Northeast Board, Naios Cantite, CISE Cantite, and Kohoma, and Womdong Come. Chung here and Lucinanga, and Dondi. And Wom Hop Mea. Train the point live về đâu nhỉ? Gần dinner này nó tour này hay hotel sang cang taka dinner mình buat saya Nagaland Board ten tùy mail khóc mê hết tại chung là mày nên train ta chọn ấy mấy tổ chọn hết anh tập tour Jonathan này po đó mà sắp Paul này hay
Mr. Johnson, how is the food? Very tasty. So please tell me your name. Yeah, my name is. बहुत तेज हो रहा है बहुत तेज हो रहा साल Hey, Zen là hiện in mutton gần đây đó na dal te cho nên tại hiện vegetable chỉ rang gần phải đó na tùy mel khóc mày anh em nghe. Hello everyone, so I'm here with Miss. She's from Bose. I'm an academic officer. I've been in Bose from the past 2 years and I look after certain subjects like law, mathematics, English, psychology and human science. And yes, it's glad that I am here at this workshop and I'm diving into this. Not bad, not bad. Now you. Hey, he voi na kan sabji kan chop mai tu ne hey voi hi bok sam lo siam saka vegetable te nan ti khop mai thiang ka do to hey bok sa kan dan poi dang dai khop mai a nei do na ni hey tu na hian Nagaland khawpui handicraft lei turin kan chuak mai tu na hian hey Nagaland academic officer in kara khala min kalpui a ma hian Dr. Johnson nên chuông nung la mai chuan kan cherang lo khop me pu sang nen he nung la ma tiang kan thua lam pang chu Nagaland secretariat mun man ya he nuam dong khop me. Wow, this is government support. Wala he tu na hian in kan Nagaland Board kan how to ten he men throya ti hian in ta hian in handicrafts Nagaland thil siam anh đo na hay môi là rau pui làm đón khóc mày hay là mình chịu skip hết tiền mà cái đó tại hiện khi thế bên bể tên nhàng chưa hay hiện đã môi làm khóc mày hay không phải là cái lẽ mà bên nói tập cho nên không nó tụt nó tí sao lại hiện nên Wow. nên đón hay typical là cái số lên tiền khăn nhẹ hay cái bộ gì lấy từ làm ngay tay là Come on, hey, Leang, hey. chuyện cái bộ hiện nên anh về nó sắp không mấy anh Nagaland thiếu chưa hay thì lại hiện cán bộ phố truyền festival về là phải để anh ra thuồng thế show off trên cái này hay man lai đầu lai anh man rong bơi một tắc cái này hi rong bơi khóc mấy silam kan unaw te ata Mizoram mai te Mizoram mai te Are you comedy me? tu na hian Kohima village kan me ka he bang kan program kan zo ma dewa an training workshop telpui tenan he diang kan sightseeing nei pu ta kem Baptist church Kohima ti oma chuan ha ta lai hian he lungphun lian pui mai oma an cheer sichinanga. These men and women of Kohima gave their lives for the vision of a free Naga nation. We remember and salute them and still hold fast to their vision. The tilai hen nun lan tu te sangka zakwa somnga pro 1992 wa Naga independent ata na nun lan tu ten ziaka lungpun hilian thakop me he tilai hen monument moi tak mai ro pui do me om he Red Indian the pon ang deulo malain sa an milem chu This is a village gate. village gate okay. So if you were to go to some other village or some other tribe, then you would see some different figure again. So in some village gate, you would see naked women on them. Okay. So those were symbols of beauty, fertility, and whatnot. If you would see different male structures in their village gates, then it would be a sign of unity. And then whenever there were clashes coming inside the village, then these gates were actually closed, so the intruders would not be able to enter the village. So this is a reconstructed version of the gate. The original one is still here. It's made of wood and then it's back here. Yeah. How old is this? Nagas and the Indian military.
that the battle was happening, this fort actually saw that battle as well. So all the information about the forts, the year it was built, the year it was constructed and whatnot, all given here. This is written in our own dialect. This is Tengidia, and then this is written in English. Tuna kan om na hi Kohima khawpui laili taka war memorial an siam ania tilai hianin kan han chaudona memorial taka ki lai chakhian oma cross ten phuna chuanin helai hmun hi kan han phang chaudona ni hei amun po hi nuam tan khop maya ring tup mai he grass te helai forget na te pangpar chi rang rang da One sir. than lak sak luk nge 1 minute, sir. ready lai mun hi atop china chunin meya lai hianin sangkhat ko somthum pakua atang sangkhat ko somli panga World War II chungchang khan ziaka and in honor of these officers and men who died in battle and whose mortal remains were committed to fire tianeti hian alai huna hianin thawhpui pahnih na nun hlan tu te ming khan ziaka tian Indian Force 18 Royal Garhwal Rifles kan ti te Punjab Regiment 1st Punjab Regiment kan ti te lain rang an ziaka ni kan hmuang hian khu Nagaland upon biakin moi da ropui tak tak oma ku da khon biakin thadeu mai oma samoi khop mai Kohima khawpui chunga ten kan tlan me ka Kohima khawpui hi ai zo lang lo takin two-wheeler hi tam tuk lem lo a ka hem wal jok tet me tin ang kongpo hi ma ni ang thau ni he zawal ji om ma sat lang pui na zim hom khop me a anwam khop me si koi kan hmong in tun ma mi zo ram kan taxi rong ang khan ria lung len tha ang ran khop me adum le eng rồi hiền các cái đồ làm pan ngừng gần mấy cả đang làm cảnh sổ ngay đồn và lấy khu gắn hũ mẹ khu Kohima khawpui nia thian tu heng kan ka thlik ka tharal bekin chunga tang view atang kan den thla ko ti khon hei hi an ka tharal building khan ne khuta malama khonin renovation an neya moi lu tuklo mai thewin hi thlang atang point kan